Bạn đã bao giờ ngồi trên máy bay thắt dây an toàn, nghe tiếng động cơ gầm lên, nhẹ nhàng rời khỏi mặt đất và tự hỏi thứ kim loại khổng lồ này thực sự được tạo ra từ cái gì hay không? Một khối sắt nặng hàng trăm tấn, dài bằng những tòa nhà nằm ngang, chở theo hàng trăm con người, bay ở độ cao cả chục cây số, nơi nhiệt độ ngoài trời có thể xuống đến mức âm, mà bên trong bạn vẫn đang uống cà phê, xem phim và gật gù. Nghe như một phép màu, nhưng sự thật còn đáng kinh ngạc hơn. Để tạo ra phép màu mang tên máy bay ấy, người ta cần tới khoảng 6 triệu linh kiện cho một cỗ máy, một chiếc máy bay thân rộng. 6 triệu, không phải 6.000, không phải 60.000, 6 triệu chi tiết riêng lẻ, từ động cơ khổng lồ cho tới những con ốc nhỏ xíu bạn không bao giờ nhìn thấy. Từng đoạn dây điện, từng cái đinh tán, từng cảm biến và từng con chip. Vì sao một chiếc máy bay lại cần nhiều đến vậy? Nó phức tạp hơn ô tô ở điểm nào? Và điều gì xảy ra nếu chỉ một linh kiện nhỏ bé trong số 6 triệu linh kiện đó gặp lỗi? Hôm nay chúng ta sẽ mổ bụng một chiếc máy bay, bóc từng lớp một để hiểu vì sao con người cần phải đếm hàng triệu chi tiết nhỏ bé mới có thể chinh phục được bầu trời. Điều quan trọng đầu tiên cần phải hiểu ở đây là yếu tố 6 triệu linh kiện. 6 triệu linh kiện không có nghĩa là 6 triệu bộ phận lớn. Nó bao gồm từng con ốc, từng đinh tán, từng đoạn dây điện, từng cảm biến nhỏ xíu. Khi cộng tất cả các chi tiết riêng lẻ cấu thành nên thân, cánh, động cơ, hệ thống điện, cabin, thiết bị điện tử, con số đó tăng lên rất nhanh. Và cái cách tính từng chi tiết ấy mới làm lộ rõ một sự thật. Máy bay là một trong những sản phẩm công nghiệp phức tạp nhất mà con người từng chế tạo. Để hình dung, một chiếc ô tô hiện đại có khoảng từ 20.000 cho đến 30.000 linh kiện. Nghĩa là một chiếc máy bay thân rộng có thể gấp hơn 200 lần số linh kiện đó. Vậy điều gì khiến số lượng linh kiện trở nên nhiều đến như vậy? Chúng ta sẽ đi từ ngoài vào trong, từ cái xác kim loại cho đến bộ não điện tử của nó. Nhìn từ xa, thân máy bay trơn nhẵn và đơn giản, giống như một ống kim loại khổng lồ. Nhưng nếu bóc lớp vỏ ngoài ra, bạn sẽ thấy bên trong là cả một hệ xương dày đặc, chẳng khác gì khung của một tòa nhà cao tầng. Thân máy bay được cấu thành từ các vòng khung tròn chạy theo chu vi, các thanh dọc gia cường và những tấm hợp kim nhôm được ghép lại bằng hàng trăm nghìn, thậm chí là hàng triệu đinh tán. Vì sao phải gia cố dày đặc đến vậy? Bởi vì khi bay ở độ cao của hành trình, áp suất không khí bên ngoài thấp đến mức con người không thể thở. Trong khi đó, bên trong cabin phải duy trì áp suất tương đương độ cao khoảng 2.000 cho đến 2.500 mét để hành khách cảm thấy bình thường. Điều đó có nghĩa là thân máy bay luôn bị thổi phồng từ bên trong. Nó giống một lon nước ngọt đang chịu áp lực liên tục, chỉ khác là cái lon này dài hơn 70 mét và chở hàng trăm sinh mạng. Chính vì phải chịu áp lực chênh lệch như vậy trong hàng chục nghìn chuyến bay suốt vòng đời và chục năm, cấu trúc thân cần được ghép nối bằng vô số chi tiết nhỏ để phân tán lực. Mỗi con đinh tán, mỗi tấm kim loại đều có vai trò riêng. Và khi tính từng chiếc một, số lượng linh kiện đã tăng lên chóng mặt ngay từ phần vỏ. Tuy nhiên, thân máy bay mới chỉ là nơi khởi đầu. Nếu bước sang hai bên và nhìn vào cánh, câu chuyện còn phức tạp hơn nhiều. Cánh máy bay nhìn bên ngoài có vẻ mỏng và đơn giản, nhưng bên trong là một thành phố kỹ thuật thu nhỏ. Trước hết, nó chứa phần lớn nhiên liệu của máy bay, nghĩa là bên trong cánh có các khoang kín, hệ thống bơm, đường ống, van và cảm biến đo mức nhiên liệu. Chỉ riêng hệ thống nhiên liệu đã bao gồm hàng trăm chi tiết nhỏ. Không dừng lại ở đó, cánh còn mang trong mình hệ thống cánh tà, cánh liệng, spoiler và các bề mặt điều khiển khác. Mỗi bộ phận này được vận hành bằng cơ cấu cơ khí và thủy lực gồm trục, bánh răng, thanh truyền, xi lanh và motor. Một cơ cấu như thế có thể bao gồm hàng trăm linh kiện, từ những chi tiết kim loại lớn cho đến những bu lông nhỏ xíu. Rồi đến động cơ, thứ mà nhiều người nghĩ đơn giản chỉ là mấy cái ống hút gió. Thực tế, một động cơ phản lực cỡ lớn có thể chứa hơn 40.000 chi tiết riêng lẻ. Bên trong nó là hàng trăm cánh quạt quay ở tốc độ hàng chục nghìn vòng mỗi phút, buồng đốt với nhiệt độ lên tới hơn 1.500 độ C, hệ thống làm mát, cảm biến, máy tính điều khiển. Khi một chiếc máy bay có 2 hoặc 4 động cơ như vậy, chỉ riêng phần này đã góp hàng trăm nghìn linh kiện vào tổng số. Thế nhưng, cơ khí chỉ là một nửa câu chuyện, phần còn lại nằm ở hệ thống điện và điện tử, nơi số linh kiện thực sự bùng nổ. Máy bay hiện đại không còn điều khiển hoàn toàn bằng dây cáp cơ khí như thời xa xưa. Khi phi công kéo cần lái, tín hiệu thường được chuyển thành tín hiệu điện, gửi vào hệ thống máy tính bay để xử lý, rồi mới điều khiển các bề mặt cánh. Và để thực hiện được điều đó, bên trong thân máy bay, đó là hàng trăm cây số dây điện chạy khắp nơi. Mỗi đoạn dây điện có đầu nối riêng, mỗi đầu nối lại là một linh kiện. Mỗi cảm biến đo tốc độ, độ cao, áp suất đều có nhiều bản sao để đối chiếu. Máy bay không bao giờ chỉ có một cảm biến quan trọng, nó có thể có 3, thậm chí là 4 bộ song song, đề phòng trường hợp một bộ gặp lỗi. Chính nguyên tắc dự phòng này làm số linh kiện tăng theo cấp số nhân. Nếu một hệ thống điều khiển cần 1.000 chi tiết, thì khi lắp 3 hệ thống độc lập, con số đó sẽ là 3.000 chi tiết.
và máy bay có hàng chục hệ thống quan trọng như vậy. Buồng lái vì thế giống như một trung tâm dữ liệu thu nhỏ, các màn hình hiển thị, radar thời tiết, hệ thống định vị, liên lạc. Tất cả đều dựa vào hàng nghìn vi mạch điện tử. Từng con chip nhỏ bé cũng được tính là một linh kiện. Và khi cộng lại, hệ thống điện tử góp một phần rất lớn vào con số 6 triệu linh kiện của máy bay. Nhưng nếu nghĩ rằng câu chuyện dừng lại ở đó thì chưa đủ, bởi vì phía sau phi công là cả một không gian sống ở trên không trung. Khi bước vào khoang hành khách, bạn có thể hình dung mình đang ở trong một chiếc xe buýt lớn, nhưng thực tế đó là một khách sạn mini đang bay. Mỗi chiếc ghế không chỉ là khung và đệm, nó có tay vịn, bàn ăn, hệ thống ngả lưng, dây điện cho màn hình giải trí, cổng sạc, thậm chí hệ thống gọi tiếp viên. Một ghế có thể gồm vài trăm chi tiết nhỏ, khi nhân lên vài trăm ghế, con số linh kiện đã tăng thêm hàng trăm nghìn. Ngoài ghế ngồi ra còn có nhà vệ sinh với hệ thống nước, bồn chứa chất thải, bơm và van chuyên dụng. Có khu bếp với lò hâm nóng, tủ đựng thực phẩm, hệ thống cấp điện riêng, có hệ thống điều hòa, hệ thống lọc không khí, hệ thống chiếu sáng, bình oxy cho từng ghế trong trường hợp khẩn cấp. Tất cả những thứ đó đều được tính vào tổng số linh kiện và mỗi linh kiện lại phải đạt tiêu chuẩn hàng không, chịu được rung động, nhiệt độ, thay đổi và áp suất đặc biệt. Khi ghép tất cả phần còn lại với nhau, bạn sẽ thấy 6 triệu không phải là con số khó tin nữa. Nó là hệ quả tự nhiên của một cỗ máy được thiết kế để gần như không được phép mắc bất kỳ một sai sót nào. Cuối cùng, lý do lớn nhất khiến máy bay có quá nhiều linh kiện nằm ở hai chữ an toàn. Trên mặt đất, nếu xe hỏng, bạn có thể tấp vào lề. Trên bầu trời, điều đó không tồn tại. Vì thế, mọi thứ đều phải có phương án dự phòng. Mọi chi tiết đều phải được kiểm soát chất lượng nghiêm ngặt. Mỗi con ốc đều có mã số và hồ sơ theo dõi. Máy bay có thể hoạt động 20 đến 30 năm, bay hàng chục nghìn chuyến, chịu hàng trăm nghìn chu kỳ cất hạ cánh. Và trong suốt thời gian đó, từng linh kiện nhỏ bé góp phần giữ cho cấu trúc không mỏi, hệ thống không lỗi và hành khách an toàn. Vì vậy 6 triệu linh kiện không phải là sự phô trương, nó là cái giá phải trả để con người có thể ngồi uống nước, xem phim và ngủ gật ở độ cao cả chục cây số mà vẫn cảm thấy an toàn và bình thường. Và lần tới khi bạn bước lên máy bay, có thể bạn sẽ nhìn nó khác đi một tí, không chỉ là phương tiện di chuyển mà là một kỳ tích kỹ thuật kết tinh từ hàng triệu chi tiết nhỏ bé phối hợp với nhau gần như hoàn hảo trên bầu trời. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh nếu cảm thấy nội dung thú vị và đã xem đến đây rồi để ủng hộ ekip sản xuất. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.